Bạn bè chân thành. Bạn trân trọng một người, nhất định là đã từng cảm động vì người ấy. Khi quyết định rời xa ai đó, hẳn là có ít nhiều thất vọng. Nhìn người không thể dựa vào bề ngoài, qua lại lâu ngày mới thấy được bản chất. Chuyện tình nghĩa đừng vội vàng bình phẩm, kinh qua hoạn nạn mới thấy rõ chân tình. Ở đời, lúc rơi xuống vực mới biết ai là kẻ lăn đá lấp hang, ai là người giúp mình chống đỡ. Bạn bè chân thành là người có thể đi cùng ta từ đêm đen đến lúc mặt trời xuất hiện, là người tình nguyện che dù cho mình khi mưa bão, là người ở lại đến giây phút cuối cùng khi tất cả đã rời đi hết. Tình bạn như thế rất quý và cũng rất hiếm. Chỉ những ai sống chân thành mới có ngày gặp được. Bạn bè không bàn nhiều ít, quý ở chỗ đồng hành trong mưa nắng. Tình cảm không luận ngắn dài, quan trọng khi cần đều có thể nương tựa. Cái gọi là nghĩa nặng là nếu như bạn cần, chỉ cần tôi có thì bạn sẽ có. Cái gọi là tình sâu không phải là lúc đắc ý hứa hẹn đủ điều, mà quan trọng là vào thời khắc cần thiết có thể đưa tay ra tiếp sức. Ngày thường có thể chê bai phản bác, nhưng khi có khó khăn liền đồng cam cộng khổ mới là bạn quý. Những kẻ tâng bốc dập dìu chưa chắc đã thật lòng khi cần đến, mà trước sau như một mới đáng để cậy nhờ. Một nhân duyên tốt không phụ thuộc vào thời gian. Một tình bạn đẹp đến rồi thì sẽ không rời xa nữa. Nếu có duyên, không mời cũng tự đến. Đã vô duyên thì cưỡng cầu cũng chẳng được. Kẻ không trân trọng, dù thề non hẹn biển, rồi cũng sẽ quay lưng. Người thật lòng với bạn, chẳng hứa hẹn gì, vẫn ân cần gắn bó. Vấn đề duyên phận này, cứ sống hết lòng, còn lại thuận theo tự nhiên, vẫn là tốt nhất. Đôi khi một lời ác ý có thể dẫn tới cuộc tranh đấu. Một câu tốt lành lại sanh ra nhiều điều tốt đẹp. Đôi khi khuyên bảo một người cần 100.000 lời nói, nhưng có lúc chỉ cần một câu cũng đủ hủy diệt tất cả. Cho nên mỗi lời thốt ra cần hết sức thận trọng, suy nghĩ chu toàn mới mong không hối hận. Ai cũng có sở trường sở đoạn, chỉ cần học hỏi điều hay, hạn chế chỉ trích, thì bất kỳ người nào cũng có thể tự làm thầy để giúp mình hoàn thiện hơn. Suốt ngày để ý ưu điểm người khác rồi ngưỡng mộ, ganh tị, chi bằng thu tầm mắt, nhìn lại mình rồi nghiêm túc học hỏi. Cứ nghĩ mưu tính kế, mong người khác không bằng mình, chi bằng âm thầm nỗ lực để bản thân trở nên mạnh mẽ. Đôi khi nhìn lại những điều từng khiến mình phiền não u mê, thật không đáng nhắc. Có lúc xét lại những thứ từng làm ta đau khổ vật vờ, nhẹ như gió thoảng qua. Cho nên gặp bất kỳ việc gì cũng không nên vội vàng cố chấp. Tỉnh táo một chút, điềm tĩnh một chút, nghĩ thoáng một chút, thì trên đời này không có gì là không thể nhẹ buông. Một nhân duyên tốt. Chữ nhân duyên bao hàm rất nhiều ngẫu nhiên, nhưng để duy trì nó cần rất nhiều điều tất nhiên. Một nhân duyên tốt không phải là để lại ấn tượng đẹp trong lòng đối phương trong lần đầu gặp mặt, mà quen biết nhau lâu ngày, người ấy vẫn muốn ở bên bạn cho đến tận sau cùng. Một nhân duyên tốt không phải là thu hút đối phương bằng vẻ ngoài kiều diễm, mà khi đủ hiểu lòng nhau, người ấy vẫn cảm thấy yêu thích những tính cách mà bạn có. Một nhân duyên tốt không cần tiếc vì gặp nhau quá trễ, mà trải qua bao nhiêu thăng trầm, người ấy vẫn cảm thấy được quen biết bạn là điều thật tốt. Một nhân duyên tốt không cần đến sớm, mà là đến rồi sẽ không rời đi nữa, bởi đôi bên đều biết cách trân trọng giữ gìn. Những mẫu người nên trân trọng. Người thường chủ động chi tiền không phải vì giàu có, mà bởi họ quan trọng tình nghĩa hơn tiền bạc. Người hay nhường quyền lợi cho kẻ khác không phải vì khờ dại, mà bởi họ thẩm thấu được đạo lý sẻ chia.
Người tình nguyện làm nhiều việc hơn tất cả, không phải vì ngốc nghếch, mà bởi họ có tinh thần trách nhiệm cao. Người mở lời xin lỗi trước, không phải vì thấy mình sai, mà bởi vì họ trân trọng mối quan hệ đó. Người ngỏ ý muốn giúp bạn, không phải vì mắc nợ, mà bởi họ xem bạn như một người thân thiết nhất. Những mẫu người này nếu có duyên được gặp trong đời, mong bạn hãy khéo léo giữ gìn. Những việc không nên làm. Cha mẹ có ơn nghĩa, đừng bất hiếu. Vợ chồng là duyên phận, đừng chán ghét. Con cái là thân cận, đừng rời xa. Bà con là ruột thịt, đừng phân biệt. Tình cảm là tự nguyện, đừng gượng ép. Bạn bè là thân hữu, đừng đoạn tuyệt. Cảm tình cần vun bồi, đừng tính toán. Mỹ nữ thì vô số, đừng đắm mê. Rượu ngon cần biết uống, đừng tham lam. Cờ bạc là hiểm nguy, đừng nghiện ngập. Mê tín là gạt người, đừng mắc lừa. Để dành là của người, đừng thu gom. Dục vọng là vô cùng, đừng quá độ. Nổi giận là hại mình, đừng sân si. Cuộc sống là vui vẻ, đừng sầu muộn. Hiểu lầm là khó tránh, đừng nản chí. Cơ hội thì hiếm gặp, đừng để mất. Học hành là vô biên, đừng giới hạn. Giúp người là chính đáng, đừng bỏ qua. Lao động là vinh quang, đừng lười nhác. Vận động cần thường xuyên, đừng gián đoạn. Đời người là ngắn ngủi, đừng lãng phí. Vận mệnh thường lên xuống, đừng hoang mang. Thân thể cần chăm sóc, đừng tổn hại. Sinh mạng là quý giá, đừng xem thường. An toàn là trên hết, đừng lãng quên. Bình an là hạnh phúc, đừng xao động. Những định luật ngầm trong cuộc sống. 1. Định luật đường tắt. Nếu được chọn, ai cũng muốn đi đường tắt cho nhanh. Thật ra, đây là đoạn đường khó đi nhất. 2. Định luật bản lĩnh. Hãy luôn chắc rằng bạn không bao giờ để tính cách lấn át bản lĩnh của mình. 3. Định luật trưởng thành. Trưởng thành là quá trình chuyển tiếng khóc tỉ tê thành âm thanh không lời ẩn sâu bên trong mỗi người. 4. Định luật hiểu lầm. Nếu mọi người đều hiểu lầm bạn, có nghĩa là bản thân bạn đang có vấn đề. 5. Định luật đố kỵ. Người ta thường không ganh ghét khi kẻ lạ thăng quan tiến chức, mà cảm thấy khó chịu khi đứa bên cạnh bắt đầu có chút gì đó hơn mình. 6. Định luật lợi dụng. Đừng sợ bị lợi dụng, chỉ e bản thân không còn gì để người khác có thể dùng đến. 7. Định luật thành công. Nếu không thành công, cuộc sống của bạn sẽ bình an và không có nhiều bạn bè. Bằng ngược lại, bạn sẽ vì sự xuất sắc đó mà mất dần những người bạn thân. 8. Định luật sợ hãi. Người mới sợ người cũ sợ người giỏi sợ người cùng đường. Hãy cẩn thận với người cùng đường. 9. Định luật khó khăn. Kẻ hân hoan khi bạn gặp khó khăn là địch thủ. Người vui với thành công của bạn là bạn hữu. Còn ai lo lắng khi bạn bất an chính là người bạn cần quan tâm đến. 10. Định luật sai lầm. Sai lầm lớn nhất của chúng ta là đối với người lạ quá lịch sự, còn người thân thì lại hà khắc thái quá. 11. Định luật thiệt thòi. Chỉ khi bạn không cho rằng mình bị thiệt thòi, người khác mới thôi chiếm phần lợi lộc. Gìn giữ niềm tin. Dám tâm sự hết lòng là người tin tưởng bạn, nhớ đừng đi rêu rao. Dám đem tiền cho mượn là người tin tưởng bạn, nhớ đừng để thất tín. Dám để lộ nhược điểm là người tin tưởng bạn, nhớ đừng gây tổn thương. Bất kể là tình thân, tình bạn hay tình yêu, ai cũng sợ gửi đi chân thành, nhận lại sự phụ bạc. Đặt cược niềm tin mà kết quả lại trắng tay. Tín nhiệm một người như giao cả trái tim. Tin tưởng ai đó là gửi trọn tấm lòng.
nên cần hết sức cẩn trọng. Nếu đặt nhầm chỗ, nó sẽ thành vũ khí quay lại đâm chính mình. Ở đời, muốn được người tin tưởng, hãy làm mình xứng đáng. Nếu bạn giữ chữ tín, ai cũng muốn kết thân. Nếu như bạn nghiêm túc, mọi người sẽ nương cậy. Nếu bạn đủ chân thành, thì cuộc đời sẽ tình nguyện đặt trọn niềm tin. Mức độ của lòng tốt. Ở đời, đôi khi bị người khác xem thường chỉ vì bạn quá dễ sai khiến. Công việc, chỉ cần nhờ là bạn giúp. Đồ vật, chỉ cần hỏi là bạn cho. Lỗi lầm gì rồi cũng được bạn bỏ qua. Tổn thương nào bạn cũng chịu đựng lấy. Nên biết trên đời có những kẻ quen được nhận sẽ quên mất cảm ơn. Nghĩ bạn mạnh mẽ thì không cần lo lắng. Thấy bạn rộng lượng nên không giữ chừng mực. Lương thiện là điều tốt, nhưng nên biết ứng dụng đúng người, đúng chỗ. Nếu cứ bỏ qua mình để lo cho kẻ khác, sẽ chẳng ai quan tâm đến cảm nhận của bạn đâu. Chịu thiệt thòi cũng là phúc, nhưng đôi khi phải biết cách thể hiện. Nếu không, người đời chỉ xem bạn là đứa ngờ nghệch, có thể sai xử mọi thứ. Lương thiện không phải là ngốc, đạo đức không phải là khờ. Trong lòng mỗi người đều có suy nghĩ và hướng đi riêng, nên biết cách thể hiện để giữ sự tự tôn cho bản thân và giá trị cho những phẩm chất mà mình theo đuổi. Đời người từng trang mà viết nên. Trên đời, người nhìn bạn có thể rất nhiều, nhưng hiểu được bạn thì lại rất ít. Kẻ nói về bạn có thể rất nhiều, nhưng giúp đỡ bạn lại càng ít hơn. Những cuộc gặp gỡ có thể rất nhiều, tin tưởng được thì lại rất ít. Cuối cùng, những giọt lệ cũng phải tự mình lau, những niềm đau cũng tự mình chịu lấy. Không ai hiểu thì tự mình nỗ lực, không ai giúp thì phải cố gắng hơn. Không cầu mong mọi việc đều như ý, chỉ hy vọng không thấy thẹn với lòng. Còn bình thường, điều gì nên nói thì phát ngôn, bằng không thì im lặng, đó cũng là một dạng thông minh. Điều gì nên làm thì hết lòng, bằng không thì rút lui, đó là một dạng hiểu biết. Còn điều gì nên thể hiện thì thể hiện rõ ràng, bằng không thì quy ẩn, là một dạng trí tuệ. Người đời có thể tin tưởng nhưng đừng trông chờ. Bổng lộc có công thì tiếp nhận, còn không thì đừng thọ hưởng. Con đường từng bước mà đi hết. Tình cảm từng chút mà hình thành. Đời người từng trang mà viết nên. Không có ai là trắc trở cả đời, không người nào là trọn đời không đau khổ. Chỉ cần giữ tâm thái tích cực, mọi thứ sẽ tốt đẹp theo. Con người rất đơn giản mà cũng rất đáng sợ. Một tấm lòng lương thiện có thể bao dung hết mọi việc. Một trái tim độc ác có thể hãm hại vô số người. Làm người quá tinh quái thì kẻ khác lánh xa. Làm việc quá khắt khe dễ khiến người oán thán. Gặp chuyện gì cũng quyết đấu đến cùng, có chút lợi thế thì cố tranh cho bằng hết. Cuối cùng cái mất đi là lòng người, và bản thân cũng trở nên hèn hạ. Cho nên khi đối diện với tiền tài lợi ích, nên khù khờ một chút để không mất hòa khí. Gặp chuyện tính toán nghĩa ân, biết khù khờ một chút sẽ không thẹn với lòng. Lúc tranh danh đoạt lợi, hãy khù khờ một chút để không mệt đầu óc. Nhận tin đồn thất thiệt, cần khù khờ một chút để không nhọc lỗ tai. Con người không ai là hoàn mỹ, mỗi cá nhân có một phong cách khác nhau. Mặc dù có kẻ ngưỡng mộ, có người đố kỵ, hay ai đó không cam lòng, nhưng trong sâu thẳm mỗi người đều hy vọng mình không vướng vào những thị phi giành giật. Người thật sự có trí sẽ không sống quá khôn ranh, suốt ngày mưu toan các kiểu. Họ sẽ khù khờ một chút để giữ sự lương thiện và tránh xa những đấu tranh không có ngày kết thúc. Cuộc đời ngắn ngủi, biết vừa lòng thỏa chí mới thông dong. Cuộc sống bộn bề, biết khù khờ một chút sẽ tự tại. Làm người kỵ nhất là xúc phạm kẻ khác. Con cái kỵ nhất là ăn bám cha mẹ.
Vợ chồng kỵ nhất là coi thường lẫn nhau. Gia đình kỵ nhất là tôn ti đảo lộn. Cha mẹ kỵ nhất là nuông chiều con cái. Thầy cô kỵ nhất là dạy dỗ qua loa. Học trò kỵ nhất là nghiện ngập chơi bời. Quan chức kỵ nhất là lòng quyền thái quá. Thẩm phán kỵ nhất là xét xử thiên vị. Cảnh sát kỵ nhất là xử phạt hung hãn. Thương gia kỵ nhất là mua bán giả dối. Nghệ sĩ kỵ nhất là khêu gợi tục tình. Diễn viên kỵ nhất là biểu diễn thô thiển. Doanh nhân kỵ nhất là đầu tư mù quáng. Bác sĩ kỵ nhất là tham đắm tiền tài. Tài xế kỵ nhất là tranh đấu hơn thua. Bạn bè kỵ nhất là nghi ngờ đố kỵ. Sự nghiệp kỵ nhất là nản chí buông lơi. Làm việc kỵ nhất là hư danh phù phiếm. Sai lầm kỵ nhất là cố chấp không đổi. Học hành kỵ nhất là lười nhác cầu an. Ứng xử kỵ nhất là kiêu căng ngạo mạn. Ăn uống kỵ nhất là phàm ăn tục uống. Nói chuyện kỵ nhất là khoác lác khoe khoang. Đi xa kỵ nhất là quên người thân thích. Bạn sống trong thế giới nào sẽ gặp được những người tương ứng của thế giới đó. Bạn kết giao với hạng người nào, tính cách tự nhiên cũng theo đó mà biến chuyển. Tùy theo độ cao nơi mình đứng mà chúng ta nhìn thấy những quang cảnh khác nhau. Có tấm lòng rộng mở thì bầu trời tự nhiên sẽ thoáng đạt. Rất nhiều khi chưa gặp được người mình kỳ vọng là do bản thân chưa chuẩn bị đủ, chưa hoàn thành được những giá trị tương xứng. Cho nên cứ hoàn thiện mình trước, mọi thứ tự nhiên sẽ đến. Ta chọn chân thành và nói lời thẳng thắn vì ta hiểu rằng những lời nói dối trá, trái với lương tâm chỉ dùng để tạm thời đối phó tình huống. Chỉ có sự đối đãi thật lòng và những lời nói chân tình mới thật sự giải quyết tận gốc vấn đề và không để lại hậu họa. Ta trân trọng nghĩa tình không phải vì ta quỵ lụy, mà vì không nhất thiết phải vứt bỏ quãng thời gian tốt đẹp giữa chúng ta. Ta chọn làm người lương thiện không có nghĩa ta mềm yếu, mà vì ta hiểu rằng lương thiện là bản tính nguyên sơ của con người. Nhân chi sơ, tính bổn thiện. Làm người không nên chọn con đường trở thành kẻ ác. Người ác tất sẽ có báo ứng. Ta chọn khờ khạo không phải vì ta khờ khạo thật, mà vì ta hiểu rằng khi đối diện với hiểu lầm, oan ức, bất công thì không nên so đo tính toán quá. Cứ nở nụ cười mà lặng nhìn thế thái nhân tình. Đôi khi giả ngốc không phải là ngốc thật, mà chỉ là muốn trao cho đối phương thêm một cơ hội. Ta chọn nhường nhịn không có nghĩa ta thụt lùi, mà vì ta hiểu rằng một sự nhịn chính sự lành. Nhịn một chút thì sóng yên biển lặng, lùi một chút thì thấy biển rộng trời cao. Ta chọn tha thứ không phải vì ta nhu nhược, mà vì ta hiểu rằng tha thứ là một trong những đức tính tốt đẹp nhất trên đời, không bao giờ là sai cả. Ta lựa chọn tha thứ còn một nguyên nhân khác, không phải vì ta không giữ vững lập trường, mà bởi vì ta hiểu rằng mọi chuyện không nên làm cho tuyệt tận. Cuộc đời vốn dĩ có nhiều điều dù ta có muốn hay không, chúng vẫn tồn tại. Tuy nhiên, khi đối diện với cuộc đời thì thái độ sống của mình như thế nào mới là điều quan trọng nhất. Thuận nghịch vốn nơi trần cảnh, chớ để lòng bị đóng khung. Giữa vô thường ngồi tĩnh tại, nụ cười trải đến vô chung. Khi nóng giận đừng nói chuyện, vì chúng ta không thể lường trước được những lời mình thốt ra có thể tổn thương người đối diện hay không. Khi bản thân đang không cân bằng, tốt nhất là im lặng, vì mọi phát ngôn lúc này đều bị nhiễm hơi nóng của lửa giận, chẳng nói gì hay ho. Nổi nóng với người mình quan tâm, càng nghĩ chỉ càng giận. Ai trọng ai khinh nên phân biệt rõ ràng. Nếu có thể luận tình thì tốt nhất đừng nói lý. Nổi nóng với người không liên quan vốn là tự tìm phiền não. Lấy lỗi lầm kẻ khác hành hạ bản thân, thương tổn chỉ có chính mình.
con người vì sao lại tức giận? Nghe những lời đồn thổi vô căn cứ, bị đâm thọt sau lưng gây hiểu lầm, bị đối xử không công bằng, không nhận được sự tôn trọng cần thiết. Có những lúc không thể không giận, vì hỉ nộ ái ố là những cảm xúc không phải ai cũng có thể khống chế trong cuộc đời. Lỡ nóng giận rồi thì nên dừng cuộc nói chuyện để lòng bình tĩnh lại. Thực tập quên đi ấm ức, gánh vác trách nhiệm, bước qua lỗi lầm, xóa bỏ đau thương, thì công việc mới ngày càng mở rộng, cuộc sống cũng theo đó mà trở nên thoáng đãng, nhẹ nhàng hơn. 7 thái độ của người biết sống. 1. Suy nghĩ tích cực. Suy nghĩ định hình con người chúng ta. Tức ta nghĩ mình thế nào thì ta sẽ như thế ấy. Bạn nghĩ bạn vô dụng, chắc chắn bạn sẽ không bao giờ làm nên trò trống gì, vì bạn chẳng thèm hành động. Bạn nghĩ bạn thông minh, dĩ nhiên bạn sẽ thông minh, vì tự bản thân sẽ biết cách tạo nên điều đó. Chỉ cần suy nghĩ tích cực, mọi chuyện sẽ tốt đẹp thôi. Cuộc sống sẽ ít buồn phiền, vì lúc nào bạn cũng cố biến mọi thứ bạn gặp phải trong cuộc sống thành niềm vui riêng cho bản thân. 2. Thấu hiểu bản thân. Biết người tức là thông minh, biết mình tức là giác ngộ. Chiến thắng bản thân còn có ý nghĩa hơn là chiến thắng cả ngàn trận đánh. Đó là một bài học sâu sắc mà ai cũng cần biết. Tự chinh phục tâm của mình chính là ải lớn nhất mà con người phải trải qua. Do đó, chúng ta nên tập thiền định để hiểu bản thân, biết được bản thân thích gì và cần làm gì để thỏa mãn những điều mình thích, chính là cách giúp bạn sống vui hơn mỗi ngày. 3. Thay thế đố kỵ bằng ngưỡng mộ. Còn đố kỵ với thành công của người khác thì tâm bạn sẽ còn buồn phiền. Thay vào đó, hãy đón nhận sự thành công của người khác bằng sự ngưỡng mộ. Tâm bình thản sẽ giúp bạn có thể lấy cái tốt của người khác làm gương cho mình, từ đó có động lực phấn đấu. Đố kỵ chỉ làm lòng ta bị vấy bẩn, thậm chí tự khiến mình biến chất, trở thành người chuyên làm những hành động xấu xa mà ngay cả chính mình cũng không ngờ tới. 4. Tìm kiếm sự thanh tịnh ngay trong tâm. Cả đời làm việc, đến cuối cùng chỉ muốn bản thân được an nhàn để hưởng thụ cuộc sống. Ta thường tìm kiếm sự thanh tịnh ở bên ngoài, mà không hay biết rằng sự thanh tịnh thật ra nằm ở trong tâm ta. Nếu tâm ta bớt tham, sân si, bớt ganh đua, ghen ghét, tự khắc sẽ cảm thấy tâm hồn thật thanh thản, thấy cuộc sống bỗng nhẹ nhàng làm sao. 5. Làm chủ cơn giận. Tức giận chỉ là một cục than hồng có thể làm đau người khác, nhưng người bị bỏng đầu tiên chính là bản thân bạn. Sẽ có lúc bạn cáu gắt với mọi người, nhưng bạn đâu ngờ điều đó lại làm hại chính bản thân mình. Đừng bao giờ nói bất kỳ câu gì khi bạn tức giận, bởi giận quá mất khôn. Dễ nói ra những lời nặng nề làm tổn thương người khác, làm đổ vỡ những mối quan hệ. 6. Nhân từ với tất thảy mọi người. Người biết sống luôn nhẹ nhàng với trẻ con, yêu thương người già, đồng cảm với người cùng khổ, nhân từ với người yếu thế và người lầm lỗi. Một lúc nào đó trong đời, bạn sẽ rơi vào những hoàn cảnh đó. Thế nên, hãy biết động lòng trắc ẩn với mọi người từ hôm nay. Ai cũng có nỗi khổ riêng, có người chịu khổ nhiều, có người chịu khổ ít. Chỉ có họ mới thấu. Hãy sống nhân từ để yêu thương, đồng cảm với họ. Khi luôn nhìn người khác bằng con mắt nhân từ, đời bạn sẽ luôn đẹp, mọi thứ đều hoàn hảo. Tâm can bạn sẽ thanh lọc bởi những hành động tốt đẹp bạn dành cho người khác. 7. Tùy duyên. Người biết sống thường để mọi thứ tùy duyên. Cái gì của mình thì nó sẽ thuộc về mình, còn cái gì không phải thì nó mãi mãi sẽ không bao giờ thuộc về mình. Vì vậy, nếu muốn nắm bắt gì đó, đặc biệt là tình yêu, thì hãy để tùy duyên. Bạn có thể cố gắng theo đuổi những điều mình muốn, nhưng có lúc bạn phải biết buông bỏ nếu mọi chuyện đã quá giới hạn và không còn khả năng cố gắng.
Cứ nắm giữ chỉ làm bạn đau khổ rồi vấn vương. Muộn phiền sẽ là điều không thể né tránh. Tâm sẽ nhẹ nhàng nếu bạn để mọi thứ tùy duyên. Đó là cách để bạn có thể dễ dàng chấp nhận cuộc sống hơn. Tình, tiền, danh, lợi nghìn năm, kiến bò miệng chén, kiếp tầm trói trăng. Ai chưa xuyên suốt hồng trần thì thôi, cứ tiếp đánh vần mộng mơ. Khi con sống dập bơ phờ, hoát nhiên đại ngộ, bên bờ khổ vui. Mỗi ngày chúng ta phải đối diện với bao nhiêu những điều không vừa ý, những bực bội và những tình huống vượt quá tầm kiểm soát. Nếu bản thân có thể thay đổi được những điều đó thì quá tốt, nhưng không phải lúc nào cũng có thể làm được. Thế nên chúng ta cần học cách làm quen với những việc này và chấp nhận chúng một cách vui vẻ. Hãy học cách để có thêm kiên nhẫn và khoan dung và độ lượng. Hãy cố gắng nhìn cuộc đời mình và mọi người thân thiện và nhẹ nhàng hơn. Cũng đừng nên quá lo lắng nếu khi bị thất bại. Hãy để cho quá khứ đi qua. Hãy tập trung vào giây phút hiện tại. Không cần phải gợi lên những ký ức không vui và lấp vùi chính mình trong đó. Hãy học cách thiền tập. Chỉ cần thiền tập vài phút mỗi ngày thôi thì cũng có thể thay đổi cuộc đời của bạn rồi. Sự an bình trong nội tâm sẽ đưa đến sự an bình, an lạc bên ngoài. Hạnh phúc ở quanh đây, đâu là chuyện tháng ngày. Còn chưa thật đau đớn là còn khó buông tay. Đời người, thân thể là quý giá nhất, thế nên nhất định đừng thẹn với mình. Tâm tình mình là điều đáng trân quý nhất, thế nên nhất định đừng phá hỏng. Sinh mệnh của mình là vô giá, thế nên nhất định đừng lãng phí. Có người sinh ra phước nghiệp tốt, có xe cộ, nhà cửa, tiền bạc đủ đầy. Có người sinh ra đã mệnh mỏng, không ai chăm sóc, không có ai để dựa vào. Dù xuất phát điểm của ta thế nào, nhất định cũng đừng xem nhẹ bản thân. Dù đang trong nghịch cảnh thế nào, nhất định đừng bỏ cuộc. Sự đời thay đổi vô thường, rồi sẽ có ngày ta thành người như ta mong muốn. Người có tiền chưa hẳn trên mặt có nụ cười, nỗi khổ của họ ta không thể hay biết. Người không có tiền chưa chắc mỗi ngày đều không sống vui, sống tốt. Không có áo gấm cơm ngọc, chỉ có áo thô cơm nhạt thì có làm sao? Chỉ cần ta biết vui vẻ, biết đủ thì chẳng thiếu cái gì. Thế nên niềm hạnh phúc của ta chỉ tự tâm ta biết rõ nhất. Tiền là gì? Tiền do con người kiếm được, cũng do chính người tiêu xài. Ăn uống quá kham khổ để dành dụm tiền, rất thích món nào đó nhưng không dám mua. Thử hỏi sống như vậy là thiếu hay không thiếu? Nhiều người vất vả lao lực kiếm tiền thật nhiều, cuối cùng tiền còn, người mất. Thử hỏi sống như vậy có đáng hay không? Nhà là gì? Nhà là nơi để ở, để quay về trong niềm hạnh phúc. Thế nên đừng biến ngôi nhà thành gánh nặng khi suốt ngày phải nghĩ đến việc trả tiền thuê hay trả góp tiền mua mỗi tháng. Sống mà lúc nào cũng phải để tâm đến những món nợ như vậy, thử hỏi tâm có mệt không? Nhà không cần lớn hay nhỏ, chỉ cần thoải mái, dễ chịu. Nhà không quan trọng ở vị trí tốt hay xấu, chỉ cần có hoa, có cỏ. Xe là gì? Xe là phương tiện đi lại, không phải thứ để dùng khoe khoang. Người đi xe đạp không hẳn là không có tiền gửi ngân hàng. Người đi ô tô sang trọng chưa hẳn không đi vay ngân hàng. Đi loại xe gì không quan trọng, quan trọng là không nợ nần. Mua xe gì không quan trọng, quan trọng là đi lại an toàn. Cuộc sống là gì? Sống trong đời không nhất định cần phải đại phú đại quý, mà cần sống sao cho có ý nghĩa. Hạnh phúc là gì? Hạnh phúc không nhất định phải so sánh với người khác,
mà là chậm rãi dùng tâm của mình cảm nhận. Vui vẻ là gì? Vui vẻ không nhất định do người khác tạo nên, mà cần phát khởi chân thành từ nội tâm ta. Chỉ mong nhìn lại chính mình, soi lòng trên mỗi tâm tình diễn ra. Cuộc đời quá đổi bao la, điều tôi muốn hiểu chính là tự tâm. Nếu bạn có thể vui vẻ mà sống trọn mỗi ngày, khiến cho sinh mệnh của bạn tự nhiên khỏe mạnh, giống như cây cỏ ngoài đồng, hoặc tỏa hương, nở rộ giống như những đóa hoa, thế thì toàn bộ giới tự nhiên sẽ chúc mừng bạn. Đúng là như vậy, bởi vì vui vẻ có thể khiến con người ta trở nên duyên dáng xinh đẹp, còn thù hận, oán trách, đau khổ lại chỉ có thể khiến con người ta trở nên xấu xí hơn mà thôi. Tướng do tâm sinh, nụ cười chính là một mặt gương sáng của tâm hồn, chiếu rọi hết thảy hạt giống được gieo trồng trong tâm. Nếu trong tâm bạn có hạt giống vui vẻ, thế thì quả được trổ ra nhất định là nụ cười. Nếu trong tâm bạn có hạt giống đau khổ, thế thì quả được trổ ra nhất định là nỗi đau thương. Nếu trong tâm bạn có hạt giống trách móc, thế thì quả được trổ ra nhất định là nỗi oán hận. Nếu trong tâm bạn chứa đầy hạt giống tình thương, thế thì quả được trổ ra nhất định là lòng khoan dung. Nếu trong tâm bạn có tà ác, thế thì quả được trổ ra nhất định là sự sa ngã trụy lạc. Có câu nói, chúng ta không thể thay đổi được thời tiết, nhưng có thể thay đổi được tâm trạng của mình. Bạn không cần phải cảm thấy phiền não bởi trời lúc nào cũng mưa. Bởi vì trời mưa, chúng ta có thể không cần phải đi tránh nắng. Bạn cũng không cần phải lo lắng bởi cái nắng cháy da, bởi vì ánh mặt trời sáng rực sẽ không khiến bạn dẫm phải vũng bùn lầy. Ai ơi, mở cánh cửa lòng để cho trời đất mênh mông hiện vào. Vốn dĩ trong nội tâm mỗi người đều chứa đựng sự thiện lương thuần chính. Đó cũng là đạo lý làm người. Điều khiến ta hạnh phúc nhất là khi được nhìn thấy người khác hạnh phúc. Sự giàu sang vĩnh cửu là giàu sang ở tâm hồn. Muốn nhận thì phải biết cho đi. Có lẽ nếu mỗi người có thể dành riêng cho mình một khoảng lặng để nhìn lại tâm mình, thì mới hiểu thế nào là cuộc sống, mới biết điều gì cần trân quý, điều gì mới là thực tại, mới biết mình là ai và đang kiếm tìm gì trong cõi nhân sinh này. Khi ta thử ném viên đá xuống mặt nước sẽ bị khuấy động. Ta soi mình xuống, chỉ sẽ thấy hình ảnh ta méo mó, chẳng đẹp đẽ chút nào. Tâm người cũng như mặt nước ấy. Hãy đợi đến khi tâm dần phẳng lặng, ta sẽ thấy ta thuần khiết nhường nào. Ta sẽ nhận ra ta là ai, ta đang sống hay chỉ đang tồn tại. Thế nên, điều ta cần đơn giản chỉ là một khoảng lặng của riêng mình. Điều sống thăng trầm muôn thuở, bên đời những phút lặng yên. Mắt từ hòa, tâm rộng mở, một ngày cũng đã vô biên. Khi đời chê bai xúc phạm, mặc kệ, cứ để nó buồn. Đừng trốn chạy, đừng đeo bám. Những khi được người tán thán, cái tôi sung sướng ngẩng đầu. Biết vui nào rồi cũng cạn, bao làn sóng cả chìm sâu. Tổn thương hay niềm hạnh phúc, từng đợt sóng vùng biển dâu. Đến đi giữa miền tâm thức, rồi mây theo nước qua cầu. Hãy trả sóng về cho biển, trả buồn lại bởi niềm vui. Lặng ngắm dòng sông tĩnh tại, mặc tình hoa rác nổi trôi. Đâu có cái tôi giải thoát chính lìa cái tôi. Nhìn sâu vào lòng sinh diệt, gặp lại bình yên muôn đời. Những món quà vô giá chẳng cần mua. Có những món quà bạn không cần phải mua, nhưng lại vô cùng ý nghĩa và có giá trị lớn lao khi bạn trao tặng cho bạn bè, người thân và cho cả chính mình. Thì thôi, nắng đã bỏ ngày,
buồn chi em để hao gầy tháng năm. Thì thôi chừ đã xa xăm, trách chi tình đã đang tâm phụ người. Không duyên không nợ trong đời, bước qua dòng lệ, lên đồi rong chơi. Dẫu buồn, mưa vẫn cứ rơi, hồn vô ưu giữa môi cười nắng lên. Thì thôi, chuyện cũ nên quên, đa mang đời chỉ riêng em giọt sầu. Thì thôi, chớ lo cưỡng cầu, thăng trầm tan hợp, vốn màu hư hao. Dòng đời một giấc chim bao, trăm năm ngó lại, một màu khói sương. Yêu người, yêu phụ phàng luôn, lây ta tỉnh mộng, vô thường đổi thay. Thì thôi, gạt những đắng cay, kiếp xưa tu vùng, chưa đầy thiện duyên. Đâu ai mãi trách con thuyền, bỏ mình sang bến truân chuyên một đời. Biết chăng đây cõi luân hồi, hết vui rồi khổ, khổ rồi lại vui. Lòng vòng quanh quẩn tới lui, tình chưa mỏi mệt, ngược xuôi đường trần. Thì thôi chớ có ngại ngần, ngồi yên tĩnh lặng một lần nghe chuông. Tiếng này bỏ, giọt này buông, trời quang mây tành, tâm hồn nhẹ tên. Thế gian vạn sự chẳng bền, đời trăm nỗi khổ do mềm yếu thôi. Thôi thì về với đơn côi, nhìn sen tâm nở bên trời ngát hương. Mừng cho ai biết chữ buông, nẻo về hạnh phúc con đường tại tâm. Những dấu hiệu chứng tỏ bạn đã trưởng thành. Bình tĩnh và kiên cường. Có những người khi đối diện với bất kể chuyện gì đều trầm lặng không nói. Khi bị hiểu lầm thì không giải thích. Khi bị bình luận thì không tranh cãi. Khi bị đặt điều thị phi thì không cải chính. Họ im lặng không phải vì sợ hay nhu nhược, hèn yếu, mà vì muốn để thời gian chứng minh tất cả. Đôi khi im lặng giúp tâm thái người ta thoải mái hơn là thổ lộ dốc bầu tâm sự. Im lặng cũng là biểu hiện của sự từng trải trưởng thành. Đau rồi thì hãy cố gắng nhẫn chịu một chút. Mệt mỏi rồi thì nên im lặng nghỉ ngơi. Biết khoan dung và hiểu người khác. Biển có thể thu nạp 100.000 sông nên mới trở nên rộng lớn. Người biết khoan dung với lỗi lầm của người khác thực ra cũng sẽ biết tha thứ cho chính mình. Biết buông bỏ và biết quý trọng. Người trưởng thành biết tự loại bỏ một số loại đồ vật trong hành trang trên đường đời của mình. Ví như những người bạn hư tình giả ý, những thú vui rượu chè vô nghĩa, những câu chuyện phiếm vô dụng. Đồng thời họ biết nắm giữ và trân quý sự tự tin, tấm lòng lương thiện và sự khiêm tốn giản dị. Sống lý trí và nhiệt tình. Con người ta trưởng thành qua thời gian. Khi đối diện với hiện thực phũ phàng của thế giới, của xã hội, người trưởng thành sẽ nhiệt tình, kiên cường, luôn trân trọng từng phút giây của cuộc sống. Họ biết trân quý giá trị của sinh mệnh, biết rằng được sinh ra trên cõi đời này là điều đáng trân quý biết nhường nào. Khi vui, tự nhủ lòng rằng niềm vui này chẳng thường hằng bền lâu. Vốn xưa vui bạn với sầu, trong tia nắng đã in màu hạt mưa. Lúc buồn chẳng thiết đuổi xua, buồn ni rồi cũng đong đưa vô thường. Nhìn cho thấu rõ tận tường, vui buồn tan dưới cội nguồn chân như. Còn tâm này vốn huyễn hư, cưỡi trên sóng bạc khoan thư ta về. Nhiều lắm phù du sống một ngày, đời mình cũng rứa có ai hay. Diễm mộng đêm qua thành triệu phú, thức giấc bật cười vẫn trắng tay. Nhà dẫu trăm gian ngủ một giường, bạc vàng chất chứa ngập trong rương. Một cơn gió ác thành thiên cổ, thần thức ngục tù trong vấn vương.
Dẫu ta quen biết đầy thiên hạ, mấy kẻ quan hoài cho nén hương. Tơ tình bao mối thành xa lạ, mình lẻ loi đi, nghiệp dẫn đường. Vô thường một sớm làm cây chổi, quét lá mùa thu, quét mạng người. Nếu hay vạn sự làm mây nổi, thì giờ nắm níu hoặc buông lơi. Nhiều lắm trăm năm một kiếp người, đến rồi ai cũng phải đi thôi. Hãy sống sao cho đầy ý nghĩa, để buổi xuôi tay miệng mỉm cười. Vội bao nhiêu kiếp rồi vẫn vội, đuổi theo hạnh phúc cuối trời xa. Ngoài hiên đâu thấy hoa hồng nở, vội ngày vội tháng vội năm qua. Cứ thế nghìn thu đời vẫn vội, mặt mũi ngày xưa không nhớ ra. Đáy nước tìm trăng mà vẫn lội, vội tỉnh vội mê vội gật gà. Vội quên vội nhớ vội đi về, bên ni bên nớ mãi xa ghê. Có ai giác lộ bàn chân vội, hỏa trạch bước ra dứt não nề. Hãy thật sự lắng nghe, chia sẻ những nỗi đau, tâm sự vui buồn cùng người khác. Hãy lắng nghe không chỉ bằng đôi tai, mà còn bằng tất cả tấm lòng. Món quà của sự quan tâm. Hãy dành thời gian quan tâm đến người thân, bạn bè, đồng nghiệp. Hãy xem những vấn đề của họ như là của chính bạn. Hãy để mọi người cảm nhận tình cảm của bạn qua những hành động bạn thể hiện hàng ngày. Món quà từ những nụ cười. Nụ cười là ngôn ngữ không lời, nhưng có khả năng lan tỏa sức mạnh đến người khác nhanh nhất. Một nụ cười làm niềm vui nhân đôi, làm nỗi buồn trở nên nhẹ bẫng. Hãy trao tặng nụ cười cho tất cả những người xung quanh. Món quà của những lời khen tặng. Những lời khen ngợi giản đơn chân thành như: hôm nay trông bạn rất rạng rỡ, bạn làm việc đó rất tốt, bữa ăn hôm nay thật tuyệt vời, sẽ làm người khác thêm phần vui vẻ, phấn chấn. Món quà của sự sáng tạo. Mỗi ngày hãy thực hiện một điều bất ngờ nho nhỏ cho bạn bè và gia đình. Chắc chắn bạn cũng sẽ nhận được những điều bất ngờ, thú vị từ họ. Món quà của sự tĩnh lặng. Là những khoảnh khắc bạn thực sự chỉ muốn yên lặng một mình. Hãy trân trọng thời khắc quý báu này và trao món quà của sự tĩnh lặng cho người khác đúng lúc. Món quà của sự tri ân. Lời đơn giản nhất để bày tỏ lòng biết ơn đối với sự quan tâm, chia sẻ của người khác chính là xin cảm ơn, kèm một nụ cười chân thành. Trên đây là những món quà vô giá có thể mang lại niềm vui cho cả người nhận lẫn người trao. Hãy tưới tốt đời mình trước khi dòng lệ cạn. Hãy sống hết lòng mình trước khi đời hết hàng. Một ngày chợt nhận ra, có một số người nếu không chủ động tìm, họ chẳng bao giờ hỏi đến bạn. Nhờ vậy mà hiểu hơn ai mới thực sự quan tâm đến mình. Thời gian làm không ít người rời xa ta. Ai có thể ở lại đến tận sau cùng, hãy nhớ trân trọng. Ngày trước cứ ngỡ tính kiên trì sẽ khiến mình mạnh mẽ, lớn lên rồi mới hiểu, buông xuống được càng giúp ta thêm vững vàng. Muốn khóc cứ khóc, cười được cứ cười. Đừng để sự hư ảo cuộc đời biến mình thành giả tạo. Cứ sống theo ánh nhìn kẻ khác chỉ khiến bạn lạc lối trên con đường của chính mình mà thôi. Nếu lỡ gặp phiền muộn, đừng bận tâm, không sao đâu, rồi sẽ qua. Thấu hiểu và cảm thông. Thấu hiểu giống như cây cầu, ở hai đầu cầu chính là con đường. Nếu không có cầu thì không thể đi từ đường bên này sang đường bên kia được. Cảm thông giống như cây dù, người đứng bên dưới luôn có cảm giác được che chở. Nếu vắng đi những điều đó, thế giới này sẽ trở nên vô cùng lạnh lẽo. Thấu hiểu
giúp ta bước khỏi vùng u tối, đến với một quang cảnh mới. Giống như đi qua cây cầu sẽ đến với con đường lớn, những phiền não u ám cũng tự hóa thành bướm bay đi. Tục ngữ nói, lùi một bước thì trời cao biển rộng. Khoan dung người khác cũng là cách đối xử tốt với bản thân. Vì tha thứ cho người thì nụ cười sẽ ở lại với mình. Con người dù tốt đẹp thế nào cũng không thể thập toàn thập mỹ. Tình cảm dù toàn vẹn đến đâu cũng không thể không có tì vết. Nếu mở lòng bao dung đón nhận, sẽ cảm thấy thế giới này thật ra không đến nỗi tệ như bạn nghĩ. Trong hành trình kỳ diệu của cuộc sống, có thể gặp nhau đã là một nhân duyên. Chúng ta nên trân trọng, đừng để sự giận dữ cuốn trôi bao ân tình tốt đẹp, để lại những hối tiếc muộn màng. Bởi vì chúng ta đều có những muộn phiền, bất bình và nhiều việc không được như ý, nên đôi khi cảm thấy cả đất trời tăm tối, bất giác cảm khái, nhân tình sao mỏng manh như giấy lụa. Thật ra mặt trời luôn ấm áp, ánh ban mai vẫn sáng tươi mọi ngày, chỉ là có lúc chúng ta đứng trong bóng râm mà thôi. Bao dung người khác hoàn toàn không phải là yếu đuối, mà là thể hiện tấm lòng độ lượng, là một lựa chọn thông minh. Chúng ta hãy cùng xây dựng cây cầu thấu hiểu, cùng bật lên cây dù cảm thông, cùng chia sẻ những gì tươi đẹp nhất của cuộc sống, để thế giới luôn tràn ngập ánh sáng ấm áp của mặt trời. Khổ nạn của con người thường bắt nguồn từ tham, sân, si. Vì vậy, để sống hạnh phúc, bạn nên buông bỏ bớt ham muốn của bản thân và chấp nhận sự bất toàn là một phần tất yếu của con người. Buông bỏ chính là biểu hiện của người có trí tuệ. Biết buông bỏ thì mới có thể hạnh phúc. Thông thường, người càng từng trải thì càng trầm tĩnh và giản đơn. Kẻ càng hời hợt thì càng nóng nảy và bất an. Người thật sự mạnh mẽ không phải không biết rơi lệ, mà họ có thể nuốt nước mắt vào trong và tiếp tục bước tới. Nhẫn nại một chút, kiên trì một chút. Dù chưa nhìn thấy hy vọng, cũng nên tin tưởng chính mình. Đôi khi cũng cần can đảm mang gánh nặng vượt quá sức thông thường một chút. Sau khi cố gắng, bạn sẽ phát hiện ra khả năng của mình cũng kỳ diệu lắm, hơn tưởng tượng rất nhiều. Hành trình đời người không chỉ có thuận lợi và bằng phẳng, cho nên hãy biết học cách chấp thuận và mỉm cười. Hãy lau khô giọt nước mắt, hóa giải nỗi nhọc nhằn, rồi tiếp tục đi con đường mình chọn, làm công việc cần làm. Mọi thứ dần dần sẽ trở nên tốt đẹp. Tha thứ cho một người thì khá đơn giản, nhưng để tiếp tục tin tưởng lại là điều không hề dễ dàng. Dưỡng ấm một trái tim mất rất nhiều thời gian, nhưng làm nó lạnh giá chỉ cần trong chớp mắt. Cuộc sống nên hoàn thiện lấy chính mình, đừng chen vào cuộc đời người khác. Dù là mối quan hệ gì thì người đến nên nhiệt tình tiếp đón, người đi hãy bình thản tiễn đưa. Cái không thuộc về mình đừng trông chờ, người đối với mình không thật lòng cũng hãy thôi hy vọng. Thời gian luôn thay đổi, ai rồi cũng sẽ khác đi. Dù nỗ lực đến đâu, điều không thể quay lại thì vĩnh viễn vẫn là không thể. Đôi khi thế giới thật rộng lớn, đến nỗi chỉ cần một lần chia xa là cả đời không còn cơ hội gặp lại. Nhưng cũng có lúc trái đất bỗng trở nên nhỏ hẹp, đến mức vừa chia tay, quay đầu lại đã thấy gương mặt họ đang tươi cười, rạng rỡ. Cho nên khi gặp gỡ, hãy biết cách trân trọng. Lúc bên nhau nhất định nhớ giữ gìn. Quay lưng rồi hãy là người lịch sự. Khi chia tay nhất định nhớ mỉm cười, vì biết đâu lần chia xa này sẽ trở thành vĩnh viễn. Một đời lo toan, bận rộn, mệt mỏi, dù cực khổ ra sao, công việc vẫn làm không thể hết. Một đời tiết kiệm, thu vén, tích trữ, dù gom góp bao nhiêu, tiền bạc
vẫn chưa thấy đủ. Một đời nhẫn nhục, nhường nhịn, lo lắng, dù thận trọng đến đâu, lỗi lầm vẫn phạm phải không ít. Một đời đọc sách, cảm nhận, ứng dụng, dù thông minh thế nào, thiệt thòi vẫn gánh chịu ít nhiều. Thế giới rộng lớn, con người bé nhỏ, có một số việc không nên xem quá nặng nề. Trên đời không phải chuyện gì cũng như ý, đừng chèn ép chính mình. Nếu đã tận lực, hết lòng rồi, thì kết quả như thế nào cũng nên vui vẻ đón nhận. Vì bận rộn cũng là một thứ hạnh phúc, giúp chúng ta không còn thời gian nghĩ ngợi linh tinh. Bôn ba đôi khi cũng có niềm vui riêng, giúp chúng ta có cơ hội trải nghiệm cuộc sống thực tế. Mệt nhọc cũng là một kiểu hưởng thụ, giúp mình tận dụng hết khoảng thời gian trống. Lận đận cũng là một kinh nghiệm, giúp ta hiểu hơn về cuộc đời. Cuộc sống vốn không hề tồi tệ, đúng sai đều là kinh nghiệm, tốt xấu đều là phong cảnh. Nếu tâm an ổn thì hạnh phúc sẽ luôn có mặt. Dù sao thì cuộc sống vẫn cứ trôi đi, mãi lo lắng xa xôi cho chuyện thiên trường địa cửu, chi bằng giữ lấy sự bình an cho tâm hồn tại giây phút này. Tướng do tâm sinh, cảnh tùy tâm chuyển. Trong đó, cảnh tùy tâm chuyển tức là một người thất bại không hẳn vì họ không có khả năng hay không có cơ hội, mà vì tự tâm họ đã nghĩ rằng họ không thể thành công. Khi họ gặp khổ nạn, cái tâm sợ khó sợ khổ khiến họ chấp nhận việc cam chịu, khuất phục. Người có trái tim rộng lớn bao dung sẽ không cảm thấy khổ nạn là bất công với mình. Người đó cũng sẽ không than thân trách phận, không oán trời hận người, mà sẽ luôn giữ tâm thái bình thản, không ngừng nỗ lực học tập, lao động để cải biến hoàn cảnh. Bất chợt một ngày tôi nhận ra, quá quan tâm đến một người sẽ tổn thương chính mình. Bất chợt một ngày tôi nhận ra, tình cảm là thứ chỉ có thể gặp mà không thể tìm. Bất chợt một ngày tôi nhận ra, có nhiều thứ chỉ có thể nắm lấy một lần, một khi buông tay là mất đi mãi mãi. Một sự việc nếu kỳ vọng quá nhiều sẽ dễ dàng thất vọng. Một tình cảm nếu trao đi quá nhiều sẽ khiến mình mỏi mệt. Một con người nếu chờ đợi quá lâu sẽ cảm thấy đớn đau. Thật ra trong cuộc sống không có khó khăn nào là không thể vượt qua. Trong cuộc đời không có con người nào là không thể rời bỏ. Nếu không được trân trọng, không còn ý nghĩa nữa, thì phải biết dứt khoát quay lưng. Bạn có thể rơi lệ, có thể đau lòng, nhưng tuyệt đối đừng tuyệt vọng. Bởi giọt nước mắt hôm nay sẽ là sự trưởng thành ngày mai. Mỗi vết sẹo sẽ trở thành sức mạnh để bạn kiên trì hơn trên con đường phía trước. Nếu đã từng sai lầm, chỉ quan tâm đến người mình yêu thích, thì từ đây hãy trân trọng người lo lắng cho mình. Hãy nghĩ đến một ngày bạn mất đi tất cả, trở thành kẻ trắng tay, thì ai có thể ở lại và nói không sao, vẫn còn tôi ở đây. Ai đó là gia đình, bạn bè hay đơn giản chỉ là một người qua đường bất chợt. Đôi khi xem người khác quá quan trọng, kết quả trong mắt họ mình lại chẳng là gì. Đôi khi cần biết dại khờ để lòng thanh thản một giờ bình an. Đôi khi cần bỏ tính toan để bờ môi đó thênh thang nụ cười. Đôi khi 9 bỏ làm 10 để thôi câm nín một lời trao nhau. Đôi khi thấu hiểu niềm đau để thôi phán xét những câu tuyệt tình. Đôi khi biết dở trang kinh để tìm thấy lại an bình nội tâm. Đôi khi biết sống lặng thầm để nhìn tỉnh thức thâm trầm nở hoa. Đôi khi cần biết lỗi ta để lòng độ lượng thứ tha lỗi người. Đôi khi ngước mắt nhìn trời để hồn khoáng đạt rạng ngời nắng xuân. Đôi khi cần biết dửng dưng trước bao cám dỗ trói chân khổ đời. Đôi khi cần biết buông lơi
để nghe hơi thở là nơi dịu dàng. Đôi khi nhặt, đôi khi khoan, để thương yêu chẳng buộc ràng lẫn nhau. Đôi khi nhớ lúc ban đầu, để tình trong sáng thuở nào nguyên sơ. Đôi khi tỉnh giữa đời mơ, để tâm tỏ ngộ bến bờ thực hư. Đôi khi biết trải lòng từ, để cho nghĩa sống bay trừ lên môi. Đôi khi biết lặng cái tôi, để đây với đó xa xôi lại gần. Đôi khi đạm bạc thanh bần, đoái thương bao kiếp nhọc nhằn chung quanh. Đôi khi chuông mỏ tu hành, biết đời hơn thiệt đua tranh mãi đời. Đôi khi ngồi giống Phật ngồi, như bất động nụ cười thiên thu. Để ngày nào dứt phàm phu, mở toang cánh cửa chân như bước về. Nhà sáng chế vĩ đại Thomas Edison cũng đã đúc kết từ chính kinh nghiệm cuộc đời của ông rằng thiên tài 1% là tài năng bẩm sinh, 99% là mồ hôi và nước mắt. Trước khó khăn khổ nạn, có người sẽ chùn bước, có người sẽ gục ngã, nhưng cũng sẽ có người can đảm bước đi. Mỗi khổ nạn, trở ngại trên đường đời của ta chính là cơ hội quý cho ta rèn luyện ý chí kiên cường, nội tâm bình thản để chuẩn bị gặt hái những thành tựu lớn hơn trong tương lai. Đường đời và đường đạo giống nhau ở một điểm then chốt, đó là đòi hỏi ta phải kiên trì, nhẫn nại và nỗ lực không ngừng. Nếu một người tu hành với tâm thái cầu nhàn, buông lung, dễ vui tức là thường mê đắm trong danh lợi và những sự vui say giả tạm khác, và người đó không cố gắng tinh tấn tu học và vượt qua những nghiệp bất thiện của chính mình, thì việc tu hành của người ấy cũng như nấu cát mà mong thành cơm vậy. Có câu nhất thiết duy tâm tạo. Mỗi năm trôi qua, đừng trách cuộc đời mình sao cứ hoài dẫm chân tại chỗ, mà hãy quan sát tâm thái mình đã chuyển biến được là bao. Nghiêng nghiêng nắng lụa trên đồi, chiều qua chậm chậm bóng thời gian phai. À ơi cát bụi miệt mài, ngủ đi tâm niệm trần ai phiêu bồng. Đi tìm ý nghĩa. Ta từ đâu đến? Sinh ra đời để làm gì? Và chết sẽ đi về đâu? Một người bình dân như tôi sẽ trả lời: ta từ bụng mẹ chui ra, sinh ra đời để sống như bao nhiêu người khác, và chết thì trở về với cát bụi. Thế là hết cuộc đời. Mới nghe thấy xuôi tai, nhưng thực tế không phải đơn giản như vậy. Sinh ra đời để sống như bao nhiêu người là sao? Là ăn, ngủ, đi làm kiếm tiền nuôi gia đình, lớn tuổi về hưu, già, bệnh rồi chết. Ăn ngủ cho sướng cái thân, đi làm kiếm tiền cũng để nuôi thân và nuôi những người thân. Nhìn kỹ một chút thì bản tính tự nhiên của con người là đi tìm sung sướng, hạnh phúc, không ai dạy gì đi tìm khổ đau. Tôi làm theo bao nhiêu người khác vì tôi tin rằng làm như thế sẽ có hạnh phúc. Trên đời này ai cũng đi tìm hạnh phúc, từ kẻ cùng đinh hạ tiện cho tới quốc vương, tổng thống. Ngay cả những người từ bỏ cuộc đời đi tu cũng vì muốn tìm một sự an lạc, hạnh phúc chân thật. Cái bản năng đi tìm hạnh phúc này hình như đã có từ kiếp nào rồi. Một đứa trẻ sơ sinh, khi đói nó biết khóc đòi ăn, được mẹ cho bú thì yên ngay. Con nít nào cũng thích kẹo bánh, ngay cả người lớn cũng hảo ngọt, được ai ăn nói dịu dàng, khen ngợi thì sung sướng, hoan hỉ. Trở lại câu hỏi, ta từ đâu đến, sinh ra đời để làm gì, chết đi về đâu? Câu hỏi đầu và câu hỏi cuối đa số chúng ta không để ý, và nhiều lúc không muốn nghĩ tới vì nó có vẻ siêu hình. Nhưng sinh ra đời để làm gì thì chắc bạn sẽ đồng ý với tôi là sinh ra đời để sống, và trong lúc sống mọi người đều đi tìm hạnh phúc.
làm sao có được hạnh phúc? Trở lại câu chuyện hồi nãy, tôi nghĩ rằng khi có được bằng kỹ sư thì tôi sẽ hạnh phúc. Nhưng khi đậu xong bằng kỹ sư, tôi chỉ sung sướng được 2 ngày rồi hết. Sau đó tôi nghĩ chuyện đi kiếm việc làm. Có việc làm rồi, tôi nghĩ đến chuyện cưới vợ để xây dựng mái ấm hạnh phúc. Nhưng sống với vợ một thời gian không thấy hạnh phúc. Tôi nghĩ nếu có con thì chắc sẽ đem lại hạnh phúc. Có con rồi thì ôi thôi, còn tệ hơn nữa. Cuối cùng hạnh phúc đâu không thấy, mà thấy toàn chuyện buồn phiền, thất vọng. Nhưng còn may cho tôi là gặp được bạn lành biết đạo, cứu tôi ra khỏi cơn khủng hoảng. Trong xã hội hiện nay, có rất nhiều người lâm vào hoàn cảnh như tôi, và họ xuống dốc luôn, rơi vào nghiện ngập, rượu chè, hút sách hoặc tự tử. Đi tìm hạnh phúc mà chỉ thấy khổ đau. Cuộc đời thật là oái oăm. Nói vậy thì hơi oan cho đời, vì oái oăm hay không là do mình tạo, chứ không phải tại người hay hoàn cảnh bên ngoài. Vì không hiểu biết, vô minh, nên ta lầm tạo nghiệp xấu và phải lãnh chịu quả khổ. Muốn hết khổ thì phải học hỏi và tu sửa.